bảo yêu không phải là một đã nghe con tim mình rộn ràng trò chuyện từ tối đêm qua cho tới sáng làm sao để biết yêu thương nào mới đang no love hurts as soon as I came in they all tell me the same thing yêu là một điều khó hiểu nhưng anh hai dạy có chơi phải có chịu gặp nhau lần này biết khi nào có lần sau nếu không xa cách làm sao biết ta cần nhau thế nên mỗi tối anh chắp tay và ngẩng đầu mong sao ơn trên có thể nghe lời khẩn cầu em khiến con tim anh đập ba da em khiến con tim anh đập ba da em khiến con tim anh đập ba da tâm sự chỉ biết để cho lời ca dùm em khiến con tim anh đập ba da em khiến con tim anh đập ba da em khiến con tim anh đập ba da tâm sự chỉ biết để cho lời ca dùm em khiến con tim anh đập điểm 3-2-1 nha. như lời ca anh xem như đã từng bây giờ với anh tất cả là quá khứ mọi lời nói chỉ còn là giá như anh đã lùi một bước giá như mà anh đã là người tới trước giá như em không dùng đá làm trái tim giá như em làm anh cái cả đời anh mãi kiếm giá như cái tôi của anh bỗng nhỏ đi giá như em đã không phải bỏ đi giá như ta yêu mà không cần phải nghĩ để giờ hai ta đều không còn lại gì em ơi anh chờ nhưng sao em không đến có hẹn mà Ngoài là nhưng cho vui nè, bà hầm xương, bà rau, bà chỉ cung. Má chơi tay đôi với nó luôn. Tao coi võ mà. Tao chơi lại không phải lo đéo đâu. Fucking bullshit, fucking. Cái thằng nhỏ này là ai? Con mấy thằng nhỏ này là ai? Con cháu của thằng nào sao cho nó bước ra đường mà không chạy? Ai? Ở trong clip của 126 TH á, nó ghép bài nhạc cái vô á. Nhưng khi em gửi cho anh tin nhắn đó vào 2 giờ đêm em đã giết anh. Lên đường. Sợ. Mọi loại cô đơn em có thể kể không con ma nào mà anh không kỷ niệm anh đã không đến. Địt mẹ tao đang rap mà.